start crying. Nhiều người có thể nghĩ rằng những con vật hoang dã không thể nào có mối quan hệ gắn bó với chúng ta. Thế nhưng, đôi khi động vật lại sống tình cảm và trung thành hơn cả con người. Những câu chuyện có thật sau đây sẽ làm thay đổi suy nghĩ của bạn. Số 10. Chú sư tử nhớ ơn hai vị cứu tinh. Vào năm 1969, John Randall và Egbert có mua một con sư tử con nặng 15,9 kg, có tên là Christian. Hai người bạn nuôi Christian tại nhà của họ ở London, nhưng sau một năm, con sư tử lớn lên và không thể ở trong căn nhà cùng hai người bạn. Randall và Burke biết rằng họ không thể nuôi Christian nữa, nhưng cũng không biết nên làm gì với nó. Họ gặp nhà bảo tồn động vật George Adamson và với sự giúp đỡ của George, Christian đã được đưa đến châu Phi, nơi nó có thể trở về cuộc sống hoang dã. Vài năm trôi qua, Randall và Burke quyết định đến thăm Christian. Người ta bảo họ rằng cơ hội để họ gặp lại chú sư tử là rất mong manh, và khả năng Christian có thể nhận ra họ còn thấp hơn rất nhiều. Thế nhưng, chỉ mất một lúc sau khi họ đến nơi, Christian đã xuất hiện bên ngoài trại của hai người, và khoảnh khắc cả ba tái ngộ mới thật cảm động. Số 9. Cô bé được quạ tặng quà. Cô bé Gaby Mann đến từ Seattle, Washington, hay cho lũ quạ sống quanh nhà ăn và đổi lại, chúng đem cho cô bé rất nhiều đồ vật nhỏ xinh để làm quà. Cô bé đã có một bộ sưu tập gồm 100 hạt cườm, nút áo, mẩu kim loại, miếng nhựa hoặc xốp. Tất cả đều được lũ quạ kiếm được ở đâu đó và đem về tặng cô bé như món quà cảm ơn. Tình bạn lạ lùng của cô bé với lũ quạ bắt đầu từ năm 2011 khi cô bé mới 4 tuổi. Cô hay làm rơi đồ ăn, lũ quạ thường lởn vởn quanh nhà để hy vọng có thể nhặt nhạnh chỗ thức ăn rơi dưới đất. Khi cô bé đủ tuổi đến trường, Gaby bắt đầu cho lũ quạ ăn phần cơm trưa của mình. Chúng luôn xếp thành hàng đợi cô xuống xe buýt vào cuối ngày khi tan học về. Gaby giữ tất cả những món quà của lũ quạ một cách cẩn thận trong những hũ nhỏ có dán nhãn. Số 8. Nhà bảo tồn động vật nuôi khỉ gorilla như con đẻ. Năm 2014, nhà bảo tồn động vật người Anh Damian Aspina đã quay lại cảnh hội ngộ giữa mình và chú khỉ đột gorilla mà anh giúp sở thú nuôi. Tổ chức của anh, The Aspina Foundation, chuyên gây giống và đưa các loài khỉ đột cũng như nhiều loài động vật khác trở về với thế giới tự nhiên. Chú khỉ mà Damian đến thăm có tên là Kibi, là một trong số những con khỉ anh thả về tự nhiên 5 năm trước. Kibi sinh ra tại một sở thú ở Anh, nhưng cuối cùng được đưa trở lại rừng bảo tồn Gabon ở châu Phi. Kể từ đó, chú đã có một gia đình nhỏ của riêng mình. Ban đầu, Aspian không chắc liệu Kibi có nhớ anh không, nhưng thật ngạc nhiên là nó vẫn nhận ra anh. Số 7. Người đàn ông nợ chú chó mạng sống của mình. 5 năm trước, Eric O'Grady, nặng 154 kg, bị huyết áp, mỡ máu cao và bệnh tiểu đường tuyếp 2. Tất cả những điều đó khiến anh phải điều trị với chi phí hơn 1.000 USD một tháng. Một chuyên gia dinh dưỡng đã khuyên anh nuôi chó. Eric đã đến trung tâm cộng đồng nhân tạo ở thung lũng Silicon và nói với các nhân viên ở đó rằng anh muốn nuôi một con chó lớn tuổi và bị béo phì để anh có điểm chung với con vật cưng của mình. Ngày hôm đó, anh về nhà với Pitty, chú chó mà cuối cùng giúp anh vượt qua bệnh tật, hòa đồng và vui vẻ trở lại. O'Grady nói, chúng tôi có một mối liên kết không thể tách rời và đó là trải nghiệm tôi chưa từng có với bất cứ ai hay với bất cứ con vật nào. Với sự giúp đỡ của Pitty, O'Grady đã giảm gần 63,5 kg. Pitty cũng giảm được khoảng 11,3 kg. Pitty đã thay đổi niềm tin của O'Grady. Nó nhìn tôi cứ như thể tôi là người vĩ đại nhất thế giới này và tôi đã quyết định mình sẽ trở thành người mà nó nghĩ. Ông chia sẻ. Điều đó đã thúc đẩy O'Grady hoàn thành đợt chạy bộ marathon của mình vào mùa hè năm 2015. Sau đó không lâu, Pitty mắc bệnh ung thư và không may qua đời. O'Grady kể từ đó đã cứu giúp rất nhiều chú chó vô chủ khác nhưng luôn mang nợ Pitty vì đã cứu mạng mình. Anh nói, tôi thức dậy mỗi ngày mong muốn trở thành người tốt nhất mà tôi có thể. Pitty đã hoàn toàn thay đổi tôi. Số 6. Cô bé tự coi mình là mẹ của vịt. Hẳn có rất nhiều đứa trẻ thích ngắm nhìn đàn vịt trong công viên, nhưng với bé Kylie Brown 5 tuổi thì lại ngược lại. Cô bé đem chú vịt tên Bông Tuyết của mình đi đến công viên chơi. Chú vịt của cô bé bơi quanh trên hồ và còn biết quay về với chủ khi được gọi. Dù lý do là gì, chú vịt coi Kelly là mẹ và lúc nào cũng bám theo cô bé.
Chú vịt đi chơi biển cùng cô bé vào mùa hè và cùng trượt tuyết vào mùa đông. Kylie nói, cháu chính là mẹ của vịt bông tuyết. Cứ khi nào có ai nói rằng bé không phải là mẹ thật của chú vịt, bé lại phản đối và nói rằng cháu chính là mẹ của nó. Số 5. Mèo chữa bệnh cho cô bé bị tự kỷ. Khi Arabella Johnson đem chú mèo chữa bệnh tên Thula về nhà từ trại mèo địa phương, cô mèo đã ngủ trong vòng tay của cô bé 6 tuổi Iris Hamshow trong đêm đầu tiên về nhà. Iris bị mắc bệnh tự kỷ, nhưng cô bé có vẻ rất thoải mái khi chơi với Thula, nhẹ nhàng gãi tai và vuốt ria của con mèo, thậm chí nghịch đuôi của nó, nhưng Thula vẫn rất bình thản. Chú mèo đã giúp Iris vượt qua căn bệnh tự kỷ của mình. Thula có vẻ như hiểu điều mà Iris cần, tự thay đổi tính tình của nó và trở thành một người bạn đồng hành tuyệt vời. Nếu Iris quấy phá trong xe, Thula sẽ ngồi trên đùi, giúp cô bé bình tâm lại. Nếu cô bé gặp chuyện không vui vào ban ngày và giật mình tỉnh giấc vào ban đêm, Thula luôn ở bên cạnh như một người hộ vệ. Trước khi Thula xuất hiện, bố mẹ cô bé đã trải qua khoảng thời gian tăm tối vì cố gắng kéo cô bé ra khỏi căn bệnh tự kỷ của mình. Chứng bệnh của Iris có triệu chứng như ngủ không ngon giấc, các hành vi quá khích, không chịu nhìn người khác khi nói chuyện, tránh tiếp xúc với cha mẹ và bạn bè, hay cảm thấy bực bội khi ở gần những người lạ. Vậy mà khi Thula đến với cô bé, Iris bắt đầu trò chuyện với nó. Cô bé sẽ nói ngồi xuống và Thula làm theo. Khi trò chuyện với cô mèo xù, Iris không cảm thấy bị áp lực gì cả. Rất khác với khi nói chuyện với người lớn hoặc một đứa trẻ khác. Chính vì thế cô bé hay nói chuyện với con mèo và ra lệnh cho nó làm theo. Ngoài ra, con mèo cũng bắt chước theo Iris khi cô vẽ hoặc chơi đồ chơi. Chính vì vậy, Iris được khuyến khích thể hiện mình hơn. Mẹ Iris chia sẻ, thật là tuyệt vời khi ngắm nhìn chúng như vậy. Chúng tôi là phụ huynh và là người dạy dỗ con mình nữa, nên khi thấy Iris chơi với con mèo nhỏ, tôi cảm thấy thật yên lòng khi biết rằng ngoài chúng tôi ra, con bé còn có một người bạn để dựa vào. Số 4. Cậu bé có bạn thân là một con chăn. Cậu bé người Campuchia, Sampat, có bạn vô cùng đặc biệt, một con chăn tên là Chomran. Chomran dài gần 5 mét và nặng gần 100 kg. Con chăn đã sống cùng gia đình kể từ khi Sampat mới 3 tháng tuổi. Cha mẹ của cậu bé không hề lo lắng gì về sự thân thiết của cậu bé và con chăn, thậm chí còn tin rằng Chomran mang đến vận may. Tuy nhiên, con chăn này mỗi tuần ngốn hết gần 10 kg thịt gà, gây ra nỗi lo về tài chính cho gia đình này. Cuối cùng, họ đã phải gửi con chăn về nơi bảo tồn. Tuy vậy, Sampat vẫn thường xuyên đến thăm bạn cũ của mình. Số 3. Tình bạn bất diệt giữa đười ươi và chó. Roscoe, chú chó săn được nhân viên của Trung tâm Động vật phía Nam Carolina, Mỹ đưa về chăm sóc. Surya, một con đười ươi, là động vật đầu tiên lại gần và kết bạn với nó. Chúng ngay lập tức trở nên thân thiết và thường dành hàng giờ để chơi cùng nhau. Ngoài ra, Surya cũng thường dẫn Roscoe đi dạo cùng mình. Câu chuyện về tình bạn thân thiết của chú chó Roscoe cùng Surya sau đó đã trở thành chủ đề chính trong một cuốn sách ảnh. Số 2. Hai chú voi hội ngộ sau 20 năm xa cách. Nhiều người có thể không nhận ra người bạn từ thuở mẫu giáo của mình, nhưng hai chú voi Shirley và Jenny thì khác. Cùng làm việc tại rạp xiếc suốt thời gian dài nên tình cảm của chúng trở nên khăng khít. Sau khi được giải thoát khỏi rạp xiếc, Shirley cùng Jenny được nuôi ở những nơi khác nhau. Kỳ diệu là 20 năm sau, hai chú voi lại được tái ngộ trong khu bảo tồn Tennessee, Hoa Kỳ. Ngay lập tức chúng nhận ra được nhau và giờ thì không có gì có thể chia cách tình cảm của cặp đôi này nữa. Số 1. Hachiko, biểu tượng của lòng trung thành. Hachiko sinh vào tháng 11 năm 1923 là một chú chó nhỏ có bộ lông màu trắng đến từ tỉnh Akita, Nhật Bản. Năm 1924, giáo sư Đại học Tokyo Hide Saburo Ueno đã mua và đưa Hachiko lên thủ đô. Trong suốt khoảng thời gian sau đó, Hachiko và ông chủ đã trở thành những người bạn không thể tách rời. Hàng sáng, Hachiko luôn đi cùng giáo sư Ueno tới tận nhà ga Shibuya, nơi ông làm việc, và lại đón chờ ông ở đó vào cuối ngày. Nhưng vào ngày 12 tháng 5 năm 1925, giáo sư Ueno đã qua đời sau một cơn đột quỵ khi đang giảng bài và mãi mãi không thể trở về. Suốt 10 năm sau đó, Hachiko vẫn đến nhà ga vào lúc 3 giờ chiều để chờ chủ nhân về. Chỉ tới khi một sinh viên cũ của giáo sư Ueno nhìn thấy Hachiko, anh mới biết được câu chuyện cảm động về lòng trung thành của chú chó nhỏ. Sau đó, anh đã viết những bài về Hachiko.
Những bài viết đó đã được đăng tải trên các tờ báo của Nhật và được nhiều người biết đến. Ngưỡng mộ lòng trung thành của Hachiko, chính quyền địa phương còn quyết định tạc tượng chú chó này. Sau khi được nhiều người biết đến, Hachiko vẫn có mặt đều đặn ở nhà ga vào lúc 3 giờ chiều, mặc dù khi đó nó đã bị bệnh viêm khớp và đã quá già yếu. Cuối cùng, vào ngày 8 tháng 3 năm 1935, gần 11 năm kể từ ngày nó nhìn thấy chủ nhân lần cuối cùng, người ta tìm thấy Hachiko, lúc đó đã 12 tuổi, nằm gục chết tại chính nơi mà nó đã đứng đợi chủ nhân của mình cả thập kỷ qua. Cái chết của Hachiko được đăng lên trang nhất của rất nhiều tờ báo lúc bấy giờ, và người dân đã dành hẳn một ngày để tang Hachiko. Xác Hachiko sau đó đã được bảo quản tại Bảo tàng Quốc gia về Thiên nhiên và Khoa học Nhật Bản, thuộc quận Ueno, Tokyo. Video đến đây là hết rồi. Bạn thích câu chuyện nào nhất? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video lần sau.